Hello, xin chào cả nhà. Hôm nay mình chia sẻ tiếp cho cả nhà. Đó là một cái áo thun bé gái tùng nhúng nha mọi người. Đây là cái tùng mà ở dưới là tùng in nè. Nó có hai bên cái dấu bấm là chúng ta lấy máy màu kim ta chỉnh cái trên vịt nhún á, nhún cái đoạn ở dưới lại. Nhún theo bằng cái thông số của cái đô ha. Chúng ta đo coi cái đô là bao nhiêu, thông số nó là bao nhiêu thì chúng ta nhún cái đô, nhún cái tùng ở dưới đó bằng để chúng ta vách sổ lại ha. Chúng ta vách sổ thì cứ ôm sát cái bờ, cái khi nhúng chúng ta chỉnh là nhúng 5 ly thôi. Khi chúng ta vách sổ vô cái bờ vách sổ từ 6 ly là nó đã ôm sát cái đường chỉ nhúng rồi, nó rất là đẹp, nó cũng không có lòi chỉ lược luôn. Sau khi chúng ta nhúng tùng xong rồi tùng trước tùng sau xong hết rồi ha. Có máy thì là không có trống rồi không có ấp được thôi. Chúng ta sẽ tiến hành ráp hai con một bên. Ảnh hưởng gì đâu. Có đàn ông mới đẻ được chứ. Dạ. Rồi chúng ta cứ tiến hành ráp một bên hai con ha. Xong rồi chúng ta cắt ra, ta đi viền cổ. Rồi chúng ta viền máy căn sai nha. Cái bản viền của mình là 3 phân, 1 mét 1/2 nha mọi người. Viền chúng ta chỉnh cho cái dây viền nó hơi rút một chút, rồi viền theo cái vòng cổ, theo vòng tròn của cái cổ để êm, chứ đừng kéo thân cổ nó dạn cổ. Thường cái dây cổ của mình nó có đường nối chúng ta bỏ, chứ đừng có viền cái nối của dạn cổ. Chúng ta sau khi chúng ta viền cổ xong rồi chúng ta sẽ khóa cái bên còn lại ha. Để khóa cái này chúng ta khóa đầu luôn, khóa đầu mũi vách sổ luôn. Chúng ta nhấp vô hai mũi kim thôi là ta nắm cái đầu chỉ đó, kéo nó qua sát vào cái đầu.
có lai tay thì chúng ta đi chạy cánh tay 2 kim nhỏ 1/8 ha, rồi chạy cánh tay xong thì chúng ta đưa vào máy một kim chúng ta nhún. Nó có 2 cái dấu bấm, có 3 dấu bấm thì một cái là ở chính giữa để chúng ta vô cái vai, còn 2 dấu chúng ta nhún. Chúng ta nhúng tay xong rồi chúng ta đi tiến hành ra tay ha. Thường thường thì mình sẽ tra thân trước mà ai muốn tra tay trước tay sau gì cũng được. Thì cái đường nhúng đó là nó có cái dấu bấm rồi, thì cứ cái dấu bấm chính giữa đó là chúng ta vô cái vai đó là cái đường nhúng nó sẽ đều hai bên luôn. Chúng ta cũng ôm sát bờ cái đường nhúng đó, chúng ta cũng nhúng 5 ly thì tra vách sổ vô 6 bờ 6 ly là nó cũng ôm sát cái đường nhúng luôn ha, nó cũng không có lò được chỉ. Thường thì nó khi áo bình thường thì nó không sao, nhưng mà áo mà có cái đô á, thì khi chúng ta đi là nó sẽ cái đô đó là đi một chiều thôi, cái đường vách sổ chúng ta đi một chiều thôi. Ví dụ một bên thì nó thuận, một bên chúng ta phải lấy tay chúng ta ở dưới, chúng ta đẩy cái đường vách sổ của cái đường tùng á, cho nó để đến hồi nữa là hai bên nó cùng một chiều á. Khi mà ủi hàng á, sẽ ủi nó dễ dàng hơn. Không mà hai bên, một bên thì cái đường vách sổ đi xuống, còn bên đường vách sổ đi lên, ủi khó ủi, nhìn nó không có thẩm mỹ cái áo nữa. Mình làm ở nhà cho nên mình sẽ chia sẻ những cái clip mà về những cái hàng gia công mình làm ở nhà cho cả mọi người ha. Ai vào xem thì chúng ta chia sẻ cái kinh nghiệm với nhau ha. Mọi người có ý kiến hay là có gì thì nhớ comment ở bình luận ở dưới cho mình xin ý kiến nhé. Chúng ta tra tay xong rồi ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi vách sổ sườn. Thì cái hàng của mình đó, thì cái áo nó là cái tay thì màu, nên chúng ta tra tay thì tra chỉ màu theo cái màu áo, màu tay cũng cái màu đô. Còn sườn của mình nó là màu trắng, cho nên chúng ta vách sổ sườn sẽ bằng chỉ trắng đối với tay ngắn ha. Sườn ở đây thì mình khóa cái đầu sườn, khóa đầu lai tay luôn nha mọi người. Chúng ta để cái tay lai tay cho nó bằng, sau đó chúng ta cũng nhấp 1-2 mũi kim vô thôi, rồi chúng ta kéo cọng chỉ qua là ta khóa được cái đầu sườn rồi. Có nhiều bạn là không khóa được vách sổ, phải vách sổ không xong ra đó đi đính bằng máy một kim lại thì nó rất là lâu. Chúng ta chịu khó tập 1-2 bữa là nó sẽ quen. Rồi sau khi chúng ta vách sườn xong rồi thì chúng ta đi may lai ha, may lai áo. Thường cái hàng in này thì cái lai ở dưới nó sẽ hơi cuốn, nên chúng ta chạy tới đâu chúng ta phải lấy ngón tay chúng ta vê ra. Cảm ơn cả nhà đã xem video của mình, và nhớ subscribe và đăng ký kênh cho mình nhé. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều.